Tara xin chào mọi người, chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh chia sẻ công thức của Tara. Hôm nay Tara sẽ hướng dẫn mọi người làm một chiếc bánh khá là hot trên mạng xã hội và trong cộng đồng những người yêu thích bánh ngọt thời gian gần đây. Đó chính là bánh phô mai cháy, có tên tiếng Anh là Basque Bun Cheesecake. Yêu cầu thành phẩm cho chiếc bánh này là mặt bánh cháy đều, lên màu nâu caramel đẹp mắt, bên ngoài mềm chắc, bên trong mịn mượt, tan ngay nơi đầu lưỡi. Hương vị bánh xen lẫn caramel cháy bên ngoài và phô mai béo ngậy bên trong, vị ngọt tinh tế và ăn hoài không ngấy. Cùng bắt tay vào làm với Tara nha! Đầu tiên, Tara sẽ chuẩn bị giấy nến để lót khuôn bánh. Ở bước này, Tara có 2 cách để chuẩn bị. Mọi người hãy xem video để biết thêm chi tiết nha! Ngoài ra, mọi người cũng có thể chọn các loại giấy lót bên cheesecake được bán sẵn trên thị trường. Tara sẽ đính kèm link phía dưới cho ai có nhu cầu có thể tham khảo nha. Giờ mình sẽ vào công đoạn chính, cho kem phô mai đã để mềm ở nhiệt độ phòng ra tô, thêm đường cát trắng rồi dùng spatula tán hỗn hợp này ra cho thật mịn màng. Mọi người để phô mai càng mềm thì công đoạn tán mịn này sẽ càng nhanh. Tiếp theo, nếu nhà ai có máy xay cầm tay thì hãy cho tất cả các nguyên liệu còn lại bao gồm trứng gà, whipping cream và bột bắp vào tô, xay tất cả lên cho thật mịn màng. Mọi người tránh khuấy quá mạnh để hạn chế tạo bọt khí trong hỗn hợp bột nha. Đối với những ai không có máy xay cầm tay, mọi người cho lần lượt từng quả trứng vào, khuấy mịn với phới lòng rồi cho quả tiếp theo. Khuấy hết trứng thì đến whipping cream và cuối cùng là rây bột bắp vào rồi khuấy đều. Nếu ai thích ăn bun cheesecake thì hãy cân nhắc mua một chiếc máy xay cầm tay nha. Thao tác này sẽ nhanh và gọn hơn rất là nhiều so với khuấy thủ công, nhất là với những mẻ bánh số lượng lớn. Sau khi xay xong, mọi người lượt hỗn hợp bột qua rây để đảm bảo thành phẩm bánh mịn màng và không có lợn cợn nha. Phần lợn cợn có thể là vụn phô mai, bột bắp vón cục, trứng hoặc là vỏ trứng. Một mẹo nhỏ mà Tara hay dùng để giúp bánh bun cheesecake mịn mượt và không có lộ khí bên trong là để bột nghỉ trong tủ lạnh ít nhất 20 phút trước khi nướng. Trong thời gian chờ, mọi người có thể làm nóng lò nướng và rửa sạch những dụng cụ làm bánh đã sử dụng nha. Với công thức này, Tara dùng khuôn tròn đế liền, đường kính 15 cm. Sau khi đổ bột vào khuôn thì mình dàn phẳng mặt bột, thả nhẹ khuôn bánh xuống mặt bàn 3 đến 5 lần để làm vỡ bọt khí bên trong nếu có. Đặt rác nướng bánh ở chính giữa lò, cho khuôn bánh vào lò đã được làm nóng, nướng ở 200 độ C trong vòng 20 phút để bánh chín hoàn toàn. Sau khi nướng khoảng 15 phút, mọi người có thể mở lò và xoay khuôn để bề mặt bánh tiếp xúc với nhiệt đều hơn. Sau 20 phút, mọi người tăng nhiệt lên 220 độ C và tiếp tục nướng thêm 7 phút nữa để bề mặt bánh cháy đều và lên màu nâu caramel đẹp mắt. Sau khi nướng, lấy bánh ra khỏi lò và để bánh nguội hoàn toàn về nhiệt độ phòng. Sau đó cho bánh vào ngăn mát ít nhất 1 giờ trước khi ăn. Một mẹo nhỏ để giúp lát cắt của bánh mịn mượt là mọi người hãy làm nóng dao với nước sôi hoặc là hơ qua với lửa. Khi dao nóng, cắt bánh sẽ rất nhanh và mượt mà, phần cheesecake cũng không dính nhiều lên lưỡi dao. Tara mong rằng sau khi xem xong video này, mọi người đã biết cách làm một chiếc Basque Bun Cheesecake thật ngon và chất lượng tại nhà. Nếu thấy video hay và có giá trị, hãy cho Tara xin một lượt thích và một lượt bình luận, hoặc chia sẻ video đến với những ai đang cần nó nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau.